The phrase, the Buddha of 3 times, and the Buddha of 10 directions, so we can understand more. It's the meaning of Buddha 3 times in 10 directions. That means every Buddha, all the Buddha, right? 3 times. If you talk about time, there are only 3 times: past, now, future. And if you talk about directions, there are 10 directions. So, if a Buddha, then must be in one of those 3 times, or one of those 10 directions, right? So that means basically all the Buddhas. No Buddha left behind. All the Buddhas. Thì kêu đơn giản là nói về tất cả chư Phật. Thì như vậy nói về cho chỉ có khi diễn tả chỉ có 2 khía cạnh. Please. You speak away. You speak away. Chỉ có cái cạnh. Chỉ có cái cạnh thời gian và không gian. Khi mà nói thời gian thì chúng ta chỉ có thấy vào cái cạnh quá khứ, hiện tại, vị lai. Thì tất cả chư Phật xuất hiện trong quá khứ, hiện tại, vị lai. Và nếu mà nói về cái cạnh không gian thì coi như là ở tất cả mọi nơi, tức là 10 phương. 10 phương thì nếu mình giải thích rõ hơn chút nữa, cái đông tây nam bắc gọi là phương, còn những cái hướng phụ gọi là hướng. Nhưng mà đại khái là nói về không gian nó 10 phương để tượng trưng cho tất cả mọi chỗ. Thì như vậy tức là nói về tất cả chư Phật mà không chừa vị nào. Thì bây giờ mình có nói vị Phật nào thì cũng chỉ nằm trong chư Phật 3 thời 10 phương thôi. So of course there are some specific and general. Generally talking about Buddhas, then all of the Buddhas included one of these terms, one of these directions. Then there is the Buddha in the past, and Buddha of the present and in the future. So, so the Buddha, the previous Buddha, the Buddha of the past, is called Dipakara, and the Buddha of the present now is Buddha Shakyamuni, and the Buddha of the future is Buddha Maitreya. That's a specific understanding of the Buddhas. Đó thì nói về, bây giờ mình nói đến bất cứ vị Phật nào vậy thì cũng chỉ nằm trong 3 thời hoặc là 10 phương thôi. Chẳng hạn bây giờ nói về vị Phật đó, ví dụ vị Phật trong quá khứ thì trước Phật Thích Ca đó là Phật Ca Diếp. Rồi nói về vị Phật mà hiện tại đó là Phật Thích Ca, vị Phật tương lai là Phật Di Lặc. Như vậy nói dùng cái chữ ở vị Phật quá khứ, hiện tại và vị Phật tương lai thì cũng đó là cũng là một cái diễn tả. Thì bây giờ nói tóm lại là có nói đến bất cứ vị Phật nào thì cũng chỉ nằm trong một trong 3 thời hoặc 10 phương. And then then 5 Buddha family that also represent 4 or 5 directions. 5 directions means one is the center, and then east, west, north, south, and then the center. That means the 5 Buddha family. Còn khi mà chúng ta nghe cái câu mà ngũ bộ Như Lai đó, bộ giống như một xét, Như Lai tức là Phật, mà bây giờ ta hay dịch là 5 gia đình Phật đó, thì nghe cái câu nó hơi lạc quẻ chút. Thì ngũ bộ Như Lai thì nói về 5 phương, 4 phương và 5 phương. Thì trong đây là 4 phương là Đông Tây Nam Bắc, và cái phương Trung ương nữa thì là 5.
Thì nếu mình đọc kinh thì mình phải hiểu cái chữ phương nó có cái nghĩa rõ ràng, chứ không có lẫn lộn bây giờ phương hướng. Thì đông tây nam bắc là phương, còn những cái hướng phụ đó tức là tây bắc, đông bắc, tây nam, đông nam thì gọi là hướng. Thì khi mà nói phương là 4 cái phương chính, cái hướng phụ gọi là hướng. Thì như vậy mình nói về ngũ bộ Như Lai thì có 4 hoặc 5 phương, tức là bắc bộ, nam bộ, đông bộ, tây bộ và trung bộ. So it's a little different. When we talk about 5 Buddha families, then center is the one direction. But then when we talk about 10 directions, then of course 4 directions, or 8, 4 like southwest, right? Or east, southeast, and southwest, northwest, something like that. 8 and above and lower. So that makes 10 directions. Rồi nói về cái ngũ bộ Như Lai đó thì nói về 5 phương đó, thì tức là đông tây nam bắc là 4 phương. Chỗ trung ương chính giữa cũng là một phương, gọi là đó là ngũ bộ Như Lai, nói về 5 phương là vậy. Còn khi mà nói về chư Phật 10 phương đó thì mình phải hiểu chung là tức là đông tây nam bắc là 4 phương, và 4 cái hướng phụ đó gọi là hướng, tức là đông bắc, tây bắc, đông nam, tây nam, coi như là 8 phương, 8 phương. Rồi thượng phương tức là phía trên và hạ phương là phía dưới, thì tổng cộng lại gọi là 10 phương. Cái câu kế tiếp là khi mà nói về vô lượng mây cúng phẩm làm hoan hỷ các căn trong ngôn drive, ngôn rô dài đó, thì xin thầy giải thích dùm những cái cúng phẩm đó là cúng phẩm nào. So Rinpoche, when we talk about innumerable kinds of offering, satisfy the all the organs of the eyes, nose, ears, taste. So what are those kinds of offering? You can listen. We can listen. What kind of offering? When we say innumerable, we offer innumerable kinds of offerings to satisfy our organs. So what are those So is that talking about the like form, sound, right? Yes. Those 5. Yes. And the real question? The real question is what are those examples of those offerings? Like when we do offering, what can what can we offer? Yeah. Okay. Anything or anything that is good, that is pure, we can make an offering to the Buddha. But usually, for example, when we make an offering of flowers, that's for the Buddha's eye vision, right? That's a form that symbolizes the form. And then incense to the nose. And then sound to the ear, and then those other things to touch, right? Something like that. So, is it Yes. related to that question? Yes, this is from Ngundro. The long. Yes, okay. Thì thầy nói khi mà nói về cúng dường đó, thì cúng dường là chủ yếu là để khi mà cái người thọ nhận cúng dường đó thì chỉ thọ nhận qua các căn, tức là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý, đúng không? Mắt, tai, mũi, lưỡi, thân 5 thứ, thêm cái ý là 6. Nhưng mà nếu mà nói về cụ thể đó là sắc, thanh, hương, cái món gì mà thuộc về sắc, tức là hình ảnh là sắc,
thanh, hương, vị, xúc. Sắc tức là làm vui lòng cái cặp mắt, vui cái cặp mắt. Thanh là vui cái lỗ tai. Hương là vui cái lỗ mũi. Rồi thực phẩm cái gì đó làm ăn ngon miệng là vui cái lưỡi. Rồi cái món gì sờ vô nó thấy nó trơn tru là vui cái gọi là xúc căn. Thì như vậy là sắc, thanh, hương, vị, xúc, 5 thứ. Vì vậy tất cả cái món gì mà mình cúng dường cho người nào thì nếu mình muốn cho người ta nhìn thấy đã thích thì cái món đó chỉ như hoa là nhìn là thấy thích, tức là cúng dường cho mắt. Nếu mình có một cái loại âm thanh nào, âm nhạc vân vân mà cúng dường nghe vui tai thì đó là cúng dường cho cái tai. Chứ mà đưa cái âm thanh nào ra mà người ta nghe chói tai thì không nổi thì không phải cúng dường. Này nói chung như vậy. Rồi mắt, tai, mũi, mình đốt hương lên cũng là cúng dường cho cái mũi để làm hoan hỷ cái mũi. Thì trong đây nói làm hoan hỷ các căn, làm vui các căn là được. Các căn chỉ có mắt, tai, mũi, lưỡi, thân. Cái ý căn là nó là cái ý trong đầu thôi. Usually it is said like 5 desirables, right? 5 qualities, 5 senses. Then of course form, sound, smell, taste, and touchable things. So that includes everything actually. That includes everything. There's nothing that be not including that. So all of the phenomena is included one of those. So of course when we talk about form, we generally speaking, specifically in the Sutrayanas, then we say form means something beautiful. And smell is something, is good smell. But when we talk about Vajrayana, Vajrayana is sort of the opposite of the Sutrayanas. Because Vajrayana, the view of Vajrayana sees everything equally. Yeah, everything is equally pure. So therefore there is no good and no bad thing. So in Vajrayana probably you can use anything to offer. But in Sutrayanas it must be something beautiful, something pure, something good, something clean. So that's the differences between 2 yanas. Thì khi mà nói về những cúng phẩm làm hoan hỷ các căn đó thì tức là chúng ta hiểu là 5 căn, 6 căn, 5 thân căn tức là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân. Còn cái căn ở trong ý đó thì nó là vô hình. Thì như vậy đó là khi mà nói tất cả những cúng phẩm này tức là nói tất cả những cúng phẩm nào mà mình có thể thấy được trong cái trần cảnh hay là trong cái thế giới hiện tượng. Trong trần cảnh là tất cả những cái gì nó hiện ra mà mắt, tai, mũi, lưỡi, thân mình có thể cảm nhận được, có thể quan niệm được và ý mình có thể suy tư được. Thì như vậy tức là khi mà nói 5 món cúng dường làm hoan hỷ các căn là bao gồm tất cả. Nhưng mà nói về đây đó, thì bên Hiền giáo đó, khi mà nói đến món cúng dường đó, cái ý của bên Hiền giáo chỉ nói đến những món mà đẹp, tốt, thanh tịnh, vân vân, sạch sẽ. Thì chẳng hạn Hiền giáo khi nói về cúng dường những cái món thuộc về cho sắc căn thì phải hiểu là tất cả những món đẹp đẽ, thanh tịnh, sạch sẽ. Hay là cho sắc, thanh, âm thanh cũng vậy. Thì Hiền giáo cái quan niệm cúng dường là chỉ những món thanh tịnh, sạch sẽ, đẹp đẽ, vui thích, vân vân. Nhưng mà cái chi kiến của Kim Cang Thừa đó thì khác. Kim Cang Thừa cái chi kiến cao hơn thì là thấy tất cả các pháp, tất cả các hiện tượng là đều là bình đẳng, đều là thanh tịnh, không phân biệt. Thành ra khi nói về cúng dường của Kim Cang Thừa đó thì thực sự dùng cái gì cúng dường cũng được. Còn như người Hiền giáo thì chỉ có món đẹp, sạch, vân vân, tốt, thanh tịnh. So, but of course, for the new people, beginners, should follow the traditional yana or whatever tradition.
And then Vajrayana, as I said, sometimes it's really the opposite, exactly the opposite, or it's equal, equal to everything. Means it doesn't see this is very good and that is very bad. So there's no sort of separation in between good and bad, because everything, every phenomena contains its nature, its purity. Therefore, from the point of view of that, everything can be offered. Since if you have that kind of view, if you are able to develop that kind of view, understand it, then everything can be offered. But if you are not able to see everything is equally pure, then you think this is beautiful or that is no good. Only that case, only that time, you offer something that you think is good. And also, it is taught in the teachings that you do this and that. I think follow that kind of instruction is good. Thì như vậy là thầy nói những người mà mới tu đó thì nên theo chi kiến Hiền giáo, có cúng dường thì cúng dường những cái món gì chính mình thấy vui thích, hay là những cái món gì sẽ đẹp đẽ, thanh tịnh vân vân, mới tu vậy. Còn khi mà vô Kim Cang Thừa là chi kiến Kim Cang Thừa thì thấy tất cả các pháp, tất cả các hiện tượng là đều bình đẳng, không có phân biệt tốt xấu vân vân. Thì nếu mà thật sự là mình có được cái chi kiến không phân biệt rồi thì mình hãy nên cúng dường theo kiểu là vô phân biệt. Còn bây giờ nếu tâm phàm mình vẫn thấy mình thích món này, mình ghét món kia, vẫn còn cái chi kiến mà phân biệt rồi, thì mình nên cúng dường như cái chi kiến của Hiền giáo. Còn ví dụ như mình tu tập bộ pháp nào thì bộ pháp đó có nói, thì bộ pháp của Kim Cang Thừa, ví dụ bộ pháp đó có nói cúng dường những cái món gì mà bình thường mình thấy xấu xí hay vân vân cho những vị phấn đấu. Thì như vậy nếu mà mình tu tập bộ pháp theo như vậy thì mình có thể cúng dường theo cái bộ pháp của chỉ dẫn. It's since according to our mental power and mental faculty, then we should do anything according to our mental faculty, because sometimes something's beyond of our mental faculty, which is not acceptable for oneself. For example, if you Vajrayana sometimes says it's okay to offer like a great flesh or something, but when you think that is very ugly and that is not okay, you have such grasping in your mind, and then you shouldn't do that. But if you are okay with it and if you understand that correctly, then it's okay. Thì nói chung đó, thầy thấy là mình nên làm gì hợp với căn cơ của mình. Ví dụ như chẳng hạn như có những món cúng dường, nếu mình thấy mình không có thể chấp nhận được, chẳng hạn như bây giờ nói Kim Cang Thừa nói cúng thịt đi, đó. Mình thấy nó gớm tợn hay là mình thấy bám chấp thấy ghê quá, thì nó không hợp với căn cơ mình thì mình đừng làm thôi. Cái quan trọng là làm gì nó phải hợp với căn cơ của mình. Sorry, xin cả nhà nhé.